Xin chào mọi người, nhân dịp giá Bitcoin vừa vượt đỉnh thì mình sẽ làm một dự án nhỏ để lấy giá trị API free bên ngoài, dùng ESP32 để xử lý dữ liệu và màn hình LCD để hiển thị giá trị. Để hoàn thành dự án, chúng ta cần sử dụng một màn hình LCD 20x4, một con ESP32. Còn đây là sơ đồ chân kết nối. Với chân 21 và 22 lần lượt kết nối với chân SDA và SCL. Hai chai âm và dương của SP kết nối với âm và dương của màn hình LCD. Mình dùng phần mềm Arduino để nạp code cho SP. Ở đây là hai cái API, một cái để lấy dữ liệu về thời gian, còn một cái dùng để lấy giá của Bitcoin. Mình sẽ thử test để lấy giá trị của cái API của Bitcoin bằng phần mềm Postman. Đây mình sẽ paste lên và send dữ liệu lên và nó sẽ cho ra được hai cái giá trị là cặp giá BTC và BTC USDT và giá của Bitcoin. Còn đây sau khi nạp code và kết nối đầy đủ các chân thì sẽ ra được kết quả này. Đó là cách mình sử dụng API bên ngoài để hiển thị các giá trị mong muốn. Các bạn cũng có thể tìm nhiều API bên ngoài khác để hiển thị các giá trị mà bạn mong muốn. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích thì hãy cho mình một like và một subscribe. Cảm ơn các bạn nhiều.